anh chị mình về quê. Ai đây? Ai đây? Yến không có nhà nhá. Cái hôm anh chị mình về quê ấy, không có nhà, và mình ở trên ngoại mình không có nhà đấy, thì nó đi vào nhà chị mình, nó phát livestream, nó thể hiện nó là con đầu gấu, nó bảo là gọi không ai dám xuống đấy, nó dắt nhờ được mấy anh em đến. Thôi mình không nói ở đâu nữa, không nói ở đâu nữa vì video trước mình nói rồi. Nó hốc được 3 cốc bia vào, nó thể hiện nó là đầu gấu. Địt mẹ con phò, mày cái miệng mày đi chơi xa quá rồi, không thể cất được nữa rồi. Còn đời tao sai với ai tao chịu trách nhiệm, tao sai với xã hội tao chịu hết. Mày không điện cho tao, nói chuyện tao tử tế nhá con Đảo nhá, bố mày không bao tha thứ cho mày con Đảo nhá. Cái hôm mẹ nó hẹn anh em mình ra Dục Tú Đông anh em mình mới cho quân sang gặp nó. Sang gặp nó thì nó đéo dám ra, nó cho mấy anh em ra, mấy anh em ra thì biết mình lại thôi, anh em không có gì cả. Các bạn hiểu không? Anh em đứng ra không có gì cả thôi. Xong tất cả anh em mình về đi ăn đêm thì mấy anh em bức xúc không gặp nó, anh em chửi nó vu khống luôn, là đi mẹ 50 người 70 người đi vào nhà nó để đánh mẹ nó. Ui dồi ôi, có ai biết quê nó đâu mà đi tìm và đánh mẹ nó. Mọi người hiểu không? Xã hội Việt Nam, công an Việt Nam rất là giỏi, có chính quyền mà, có camera mà, đúng không? Ra hết. Đừng bao giờ vu khống người khác khi mình không có bằng chứng, thế thôi. Còn mọi người cứ nghe hai tay tôi, nghe từ phía tôi và từ phía nó và từ phía chính quyền, xem ai đúng ai sai, thế thôi. Anh em mà vì sao mà anh em mà tôi gọi nhiều người không phải gọi, vì tất cả anh em nó thấy bức xúc thay anh chị tôi, là con này nó quá láo, nó đến đây nó tử tế thì nó không được livestream để đến nói chuyện đàng hoàng, nhưng nó đến nó vẫn thị uy là nó đi cùng mấy anh em xã hội đầu gấu xăm trổ, và nó nghĩ là nó là vua là tướng, nó là gọi không dám xuống. Không có đâu mọi người ạ. Đến lúc anh em tôi phi xuống rồi gọi nó quay lại không dám quay lại, nó hẹn ra ủy ban nhân dân xã Dục Tú ra đây thì nó có dám ra đâu, nó bảo mấy anh em ở Đông Anh ra, thì ra thì anh em cũng là anh em gia đình thì thôi. Nhưng mà nó quá sai lầm, cái việc rất là nhỏ rồi, nó muốn níu kéo tất cả những anh em xã hội vào câu chuyện này. Theo tôi anh em xã hội dẹp hết sang một bên, câu chuyện này dẹp hết sang một bên.